Hello, xin chào các bạn, mình là Lộc đây. Dạo này mình học stream hoài do mình bị hỏng máy tính với bận thi dữ lắm. Bây giờ thì máy tính thì cũng ok, thi cũng gần xong rồi nên mình quay lại stream với làm clip cho các bạn xem thường xuyên luôn, uy tín. Thì video đầu tiên mà mình quay lại này sẽ là cũng là cái lời hứa mà mình đã hứa với các bạn trên stream, đó chính là mình sẽ mod lại cái em bàn phím mà mình vừa săn sale MK870. Hy vọng các bạn sẽ thích cái dạng video này tại vì mình tâm huyết lắm á. Chúc các bạn xem clip vui vẻ. Nhớ để lại một like và subscribe cho mình nha. Bye bye.